Một trong những điều mà mình cảm thấy tự hào nhất về bản thân đó là chuyến đi xuyên Việt vào năm 20 tuổi. Chuyện là cách đây 10 năm trước mình đã có một quyết định táo bạo, đó là giấu ba mẹ bỏ học, đi làm thêm kiếm tiền để đi xuyên Việt. Lúc này mình 20 tuổi, mới vô Sài Gòn được 1 năm, cảm thấy thiệt là cô đơn, mất phương hướng. Và mình vừa mới trải qua một cuộc phẫu thuật, như chết đi sống lại vậy đó. Cộng với việc học siêu chán tại trường đại học nữa, mình muốn làm gì đó thật khác biệt, mình muốn đi đâu đó, mình muốn thoát khỏi cái cảnh này. Thế là mình đăng ký đi đạp xe xuyên Việt. Để chuẩn bị tinh thần và thể chất cho chuyến đi hành xác dài ngày thì trước tầm 1 tháng mọi người sẽ tập trung để tập thể lực cũng như là làm quen với nhau. Có hơn 30 người đến từ mọi miền của đất nước. Có người đến từ Hà Nội, Nghệ An, Đà Nẵng, Bình Định, Bình Phước, Nha Trang, miền Tây và có cả Bình Thuận đây. Thế là chúng tôi, những con người hoàn toàn xa lạ, chẳng có gì ngoài tuổi trẻ và máu liều, đã cùng nhau đồng hành trên một hành trình khám phá đất nước cũng như thử thách bản thân, đạp xe liên tục trong vòng 30 ngày từ Cà Mau tới Hà Giang. Các thành viên trong đoàn sẽ được chia nhiệm vụ theo team, trong đó có team kỹ thuật đảm nhiệm trọng trách sửa xe. Đội hậu cần sẽ nấu ăn, đội văn nghệ sẽ tổ chức văn nghệ để giao lưu với mọi người. Ngoài ra còn có đội dân thường, cái gì cũng làm, và đó là tôi không biết làm gì cả, nên ai làm gì thì tôi làm đó. Ví dụ như tôi nấu ăn nè, tôi cũng múa hát nè, có điều tôi không biết sửa xe. Ngoài ra còn có team truyền thông nữa, mà hình như cái team này chỉ có mỗi một thành viên là anh Lê Song Lam thì phải, là cái anh này nè. Coi bộ cái vlog này tôi phải thật lòng thật dạ cảm ơn và cảm phục ảnh vì những thước phim tư liệu quý báu này. Vì người ta đạp xe không cũng đã đủ mệt rồi, còn ảnh phải vác theo cái máy ảnh, vừa đạp, vừa quay, vừa chụp cho mấy đứa thường dân hay sống ảo như tôi. Trong khi ảnh là người có hình ít nhất trong đoàn, còn tôi lại là đứa có nhiều hình nhất. Hi hi. 4 giờ sáng, cả đoàn bị đánh thức bởi tiếng vỗ tay ám ảnh của người đàn ông này. Chúng tôi xuất phát trong màn đêm, hào hứng bắt đầu một hành trình mới. Nhưng mọi việc không như mơ. Trời đổ cơn mưa đầu hè, làm đường trơn, người đi đường thì ướt và lạnh. Cơ thể phản kháng, bắt tâm trí muốn bỏ cuộc. Quả là một khởi đầu hoàn hảo mà. Nhưng bởi vì chúng tôi là những con người mạnh mẽ, đâu có dễ dàng bỏ cuộc như vậy được. Đúng không anh Phong? Quá đúng em ơi, ra đường anh nể mỗi em. Thế là chúng tôi, những con người từ những vùng đất khác nhau nhưng có cùng chung một chí hướng và đam mê, đã cùng nhau trải qua những ngày tháng máu lửa nhất của tuổi trẻ để có được những trải nghiệm độc nhất mà có lẽ sẽ không bao giờ có lại được nữa. Như cái cảm giác chinh phục cây cầu Rạch Miễu vào lúc nửa đêm, rồi có lúc ăn bờ ngủ bụi, đụng đâu ngủ đó, cứ ngỡ mặt đất là chiếc giường êm ái mà đặt lưng một cái là một giấc ngon lành. Rồi biết bao giờ mới có thêm một lần xếp hình xuyên Việt trên bào trắng một lần nữa, chặn từ Mũi Né đi Tuy Phong, lúc con đường nối 2 điểm chỉ toàn là sỏi đá. Cảm giác thật thú vị khi lần đầu tiên trekking tại Mũi Đôi ngay trong đêm tối, để rồi mệt lả người và đánh một giấc thật ngon trên nền cát biển mát lạnh, và ngỡ ngàng thức giấc với khung cảnh hoàng hôn kỳ diệu trên cực đông của Tổ quốc. Để rồi nhận lại được là những nụ cười rạng rỡ, mãn nguyện và hạnh phúc. Và rồi tiếp tục hành trình, băng băng qua những cung đường biển tuyệt đẹp bằng những con mặt tinh cũ, ngỡ ngàng nhận ra Việt Nam mình đẹp quá. Có những ngày cảm thấy sao bản thân thật may mắn, được tận mắt chứng kiến những khung cảnh ngoạn mục của thiên nhiên, thấy bản thân thật kiên cường vì đã chinh phục những con đèo cao mà dặn lòng là không được dắt bộ. Cảm ơn bản thân vì những lúc khó khăn đã không bỏ cuộc. Khoan, nhưng thực chất ra là ngày nào tôi cũng muốn bỏ cuộc đi về hết. Nhưng với châm ngôn, đạp hết hôm nay thôi, tôi đã đi hết hành trình này. Và một điều mình ấn tượng là sự đa dạng văn hóa của những nơi mình đi qua.
nhớ chặn ở Tây Nguyên do chưa lường trước được sự khó nhằn của những con dốc cộng với trời mưa. Cả đoàn ai cũng mệt lả và đuối sức nên đã đi xe heo để kịp cho tới buổi văn nghệ của bà con đã chuẩn bị trước đó. Đến nơi, mọi người như vỡ òa hạnh phúc vì sự chào đón nhiệt tình của bà con nơi đây. Tiếp tục hành trình lăn bánh trên đường Hồ Chí Minh, chúng tôi chinh phục thêm vài ba con dốc nghiêng, dốc ngã mà mấy anh trong đoàn gọi là ba cái đồ quỷ. Băng qua những cánh đồng lúa tuyệt đẹp, chạy ngang những làng xóm thôn quê bình yên và gặp những con người thân thiện. Và thật là tình cờ, chúng tôi bắt gặp một đoàn đạp xe xuyên Việt từ Hà Nội tại Quảng Nam và hữu duyên đạp chung cùng nhau một đoạn. Một đoàn từ miền Bắc và một đoàn từ miền Nam cùng chung một chí hướng gặp nhau tại miền Trung. Thật là đặc biệt. Không chỉ đơn thuần là những giờ phút bền bỉ trên yên xe, băng qua những cung đường dài bất tận, đó còn là hành trình khám phá, là những giây phút cả đoàn cùng nhau dừng chân tham quan những danh lam thắng cảnh tuyệt đẹp và những di tích lịch sử giàu giá trị. Mỗi địa danh đi qua đều mang trong mình một câu chuyện, một lát cắt của lịch sử, văn hóa, giúp chúng tôi hiểu rõ hơn về vẻ đẹp của thiên nhiên, về chiều sâu lịch sử và sự kiên cường của con người Việt Nam. Chính những trải nghiệm ấy đã làm cho chuyến đi không chỉ là thử thách về thể lực mà còn là hành trình của cảm xúc, của niềm tự hào và tình yêu đất nước. Vậy là sau bao ngày dầm mưa dãi nắng, chúng ta cũng đã tới được thủ đô Hà Nội, trái tim của đất nước. Những con người lấm lem bùn đất đã trải qua một hành trình dài từ miền Nam xa xôi, mang theo những trái tim nhiệt huyết và nụ cười rạng rỡ để khám phá thủ đô. Nhìn kia, chúng ta thật đẹp nhỉ? Vậy là chúng mình đã đặt chân tới Hà Giang, cực bắc thiêng liêng của Tổ quốc, cũng là dấu mốc khép lại hành trình xuyên Việt mơ ước. Chạm tay vào cột cờ Lũng Cú, lòng trào dâng niềm tự hào, hạnh phúc khi biết mình đã thực hiện được ước mơ. Nhưng cũng chính nơi này, những con người xa lạ ngày nào lại trở thành anh em, thành gia đình. Ngày chia tay tại ga Hà Nội, những giọt nước mắt rơi không hẹn trước. Khóc vì chưa biết bao giờ mình sẽ gặp lại. Khóc vì đã may mắn đồng hành, cùng nhau đi qua hành trình đáng nhớ nhất của tuổi trẻ. Cảm ơn anh Bình, anh Hân và các anh chị trong ban tổ chức đã dành tâm huyết và công sức để tạo nên một chuyến đi thật sự ý nghĩa. Cảm ơn các ban ngành, tổ chức địa phương và tất cả những người dân dọc hành trình đã luôn nhiệt tình hỗ trợ, tiếp sức cho đoàn đạp xe trên từng chặng đường. Cảm ơn tất cả mọi người vì đã cùng nhau viết nên một hành trình không chỉ là những con số mà còn là những kỷ niệm, những tình cảm và niềm tin vào tuổi trẻ. Hẹn gặp lại mọi người ở một hành trình khác vào một ngày không xa, khi chúng ta lại cùng nhau chinh phục những thử thách mới.